Quá trời bông súng luôn nè. Có cậu ba đỡ quá, đỡ phải lội. Cái bông dày nè, ăn mới ngon nè. Ê, nhà hàng xóm này nấu gì mà thơm quá à. Mùa này là mùa mắm nè. Nghe cũng thèm quá. Dân làm cỏ hả? Dạ. Nãy bà đi ngang hàng xóm thấy mùi mắm thơm quá. Nay bà có ăn chay không? Không, nay không ăn, ngày mai ăn 4 ngày á. Vậy hả? Rồi vậy bữa nay con nấu mắm cho Ngoại ăn luôn. Được ạ. Ghiền thèm mới ăn liền chứ. Ghiền phải thèm ăn liền chứ để ngày mai ăn cũng được ạ. Mùa này, bà con đang tất bật xả lúa, cánh đồng vừa được cày xới, đất còn mềm, nước ngập lấp lánh dưới nắng. Mùi bùn non quyện với mùi đất mới sau cơn mưa, cứ thoang thoảng trong gió, nghe thân thương đến lạ. Giữa cánh đồng mênh mông, nhìn bầu trời cao rộng, tự dưng Duyên thấy lòng nhẹ tên, bình yên biết mấy. Lâu rồi mới lại được bước đi trên bờ ruộng, nghe gió đồng mát rượi thổi qua. Nhớ những buổi chiều mưa, ngày nhỏ lẻo đẻo theo bà ra đồng bắt ốc. Hồi đó chỉ thấy vui vì được chạy nhảy, đâu ngờ lớn lên rồi lại nhớ da diết những điều bình dị ấy. Men theo bờ ruộng còn có một ao súng xanh rì. Bông súng mùa này non, giòn, đem về ăn với mắm là đúng bài luôn. Chỉ là món quà dân dã mà thiên nhiên ưu ái ban tặng. Vậy thôi, cũng đủ làm cho bữa cơm quê thêm đậm đà cái vị khó quên. Có cá không cậu ba? Không, nay nước giật không chạy có 2 ốc à. Bay đâu á? Con đi hái bông súng nè, tính lội xuống đây hái nè. Bông súng đầy nhóc rồi, con để cậu hái cô cho. Dạ, vậy con hái giùm con nha. Dạ. Chiều nay làm gì, món gì ăn đây? Để chiều cậu qua ăn luôn là biết món gì à. Nha. Bông súng bông mà cái dày, cái dày nó ăn mới ngon. Dạ. Ăn luôn cái bông hả cậu? Khỏi ngắt bông mình lột ra nhưng mà cái bông nó còn nhỏ vậy là nó ngon. Quá trời bông súng luôn nè. Có cậu ba đỡ quá, đỡ phải lội. Đây có ốc bu nữa. Nhỏ. Ốc bu này ăn chắc ngon ha. Hèn chi hôm nay cậu thấy ông đó quơ ông nó giấu cậu, ông vậy họ không giấu nghề. Vậy ông bắt ông bán hay sao ta? Chắc ăn chứ không bán đâu, ốc ngon. Cái này mình canh là nó bự bự, mình xuống mình lội mình bắt được nè. Mình không phát hiện, mình bắt hiện sao? Ngày nào họ cũng đi đu lú, mình lâu lâu đi bữa. Mà nó bắt nó dập về là cái nó lên hả? Bột súng. Cái bông dày nè, ăn mới ngon nè. Cậu bông súng thì tự nhiên người ta có trồng không cậu? Không, cái này hồi đó nó làm như nó lụng hột rồi tôi theo nguồn nước rồi cái nó mọc. À, mọc ở chỗ này đẹp ha. Rồi cậu chắc coi như đó đủ rồi cậu Đủ ơi. rồi ha. Rồi. Dạ. Quá trời luôn. Rồi bỏ lỗ. Trời ơi. Rồi nhiêu đây ăn mình nghỉ luôn. Cái này ăn mấy bữa chứ. Cảm ơn cậu nha. Ừ. Chiều rồi. qua nhà con ăn nha. Rồi. Chiều thưởng thức món ngon này. Dạ. Món lạ.
cái cửa sổ. Dính luôn cái nấm thớt rồi. Trời ơi.
Thì đây là món mắm kho. Nguyên liệu chính của nó là mắm, cho nên là mình không cần phải nêm muối hay là nước mắm nữa. Chỉ cần dằn một ít đường với bột ngọt là được. Thơm quá. Ba đang đi chọi rồi. Không, qua chiên mai bột mắm qua thèm quá. Vô đi ngồi chơi, nó sắp xong rồi. Có tim hả cha? Rồi. Chơi đi. Đúng rồi, tôi chín thôi. Sắp Mùi xong. thơm mà chắc chín rồi à. Con Nguyên em nay được mấy tháng rồi? Để trên này Ê, đồ ăn Thấy rồi, quá đã. Nãy giờ bốc mùi đây. Bốc mùi. Thơm, Mùi mắm á. Mùi đây thơm quá trời, nó đi từ xa mà nghe Mùi này thấy thơm mùi. mùi này thấy nhậu xị. Con tự lấy chén đủ. Mùi này ngon. Nghe tới mắm kho là nó ngon sẵn rồi. Mà cái món này là không có nấu lén được. Đúng rồi. Món nó này bay, cũng không có ăn lén được luôn. nó bay mùi nấu, nó bay mùi bát ngát cả xốp mà làm sao mà. Thôi anh ba. Chúc sức khỏe nha. Cán bự gì đó. Rồi sáng tính hỏi mày bỏ không về tháng một sớm. Bữa trước đi con chuyện đang đi con chuyện kia chờ đợi. Rất là ngon. Không bị chát. Ăn phải biết ăn rồi chứ, cái dự việc phải. Hồi đó ông ngoại nó Bắp chuối. Ở nước ngoài nó kêu bằng hoa chuối. Hai chuối hả? Người Nhật nó quý nó. Ở đây mình bỏ đâu chứ cái cây và nó cũng vẫn ăn. Cái trái là nó hột. ăn cũng phải học nó chứ đâu phải. Học ăn học nó học gói học mỡ rồi. Con súng dưới mình nó cọng nó bự xuống cọng, còn cái bán ngoài chợ cái cọng nó nhỏ nhỏ mà. Tại họ nhổ nguyên cái bụng. Cái này là này mình thấy bông nó bự. bút bông không, người bông Không có không. lựa lại. Bông nó bự. Bông không bự. Dạ. Cầm cho là ta cọng bút nguyên cọng nó dài. Nguyên bụi. Nhỏ. Dạ. Nó dài, nó bụi nó ăn không có ngon, còn này cộng không có ngon nó giòn. Dạ. Nấu thôi. Đập chị đó phải Duyên không? À phải Duyên à. Con thấy bình thường á, mà sao tự nhiên cái bây giờ con thấy quay gì nữa kìa. Bây giờ làm lại YouTube hay sao á? Đâu biết đâu. Mùi gì? Duyên nó nấu mùi gì à? Dính luôn cái tấm thớt rồi. Trời ơi.